Anh ta đã qua đời từ 2 năm trước rồi, nhưng sau khi cơ thể được chôn cất, nó vẫn không ngừng phát triển. Vì lúc đó cậu ấy ra đi do mắc bệnh ung thư. Dù cơ thể đã thối rữa, nhưng các tế bào vẫn không ngừng phân chia. 2 năm sau, cậu ấy lại bò ra khỏi nấm mồ. Đúng, là ở đây. Mau vào đi, gớm quá. Trên vách núi, một hang động tối om đang lặng lẽ quan sát cậu, như thể định nuốt chửng lấy cậu vậy. Đôi mắt còn lại hằn đầy vết đỏ, mở to đến mức gần như lộ hết tròng trắng ra ngoài. Sau đó, cậu sải bước đi vào trong. Ánh huỳnh quang yếu ớt phát ra từ sâu trong hang, dẫn dắt cậu bước đi trong trạng thái mơ màng, cho đến khi vật khổng lồ kia hiện ra trước mắt. Đó là một bộ xương khổng lồ hình người. Trên đầu gối còn có những chiếc gai xương đáng sợ. Toàn thân tỏa ra linh quang xanh lạnh lẽo. Hốc mắt trống rỗng kia lạnh lùng nhìn xuống Lâm Nhất. Hơi thở của sự ra đi bao trùm lấy cậu, giống như sự khốc liệt của ngàn vạn năm mãnh thú trên chiến trường đang xem xét con mồi tìm đến để nộp mạng. Lâm Nhất nhìn chằm chằm vào nó, đầu óc cậu hoàn toàn hỗn loạn, thể xác lập tức làm chủ ý thức. Chính là nó, thật hỗn loạn, thật muốn nếm thử sự sợ hãi, ăn sạch hàng tỷ tế bào trong cơ thể nó đi. Đang gào thét điên cuồng, đang gieo hò và khao khát. Lâm Nhất run rẩy, cúi người, một chiếc gai xương nhô ra trước đầu gối của bộ xương kia. Đột nhiên, hốc mắt trống rỗng của bộ xương hình thành một đôi mắt đỏ rực. Ngay lập tức, bộ xương phát ra tiếng gầm như dã thú thời cổ đại. Ý thức ban đầu trong cơ thể đột nhiên bị dọa cho im bặt. Đó chính là bộ xương. Tiếng động này khiến Lâm Nhất hoàn toàn tỉnh táo lại. Cơ thể Lâm Nhất run lên bần bật. Sau đó nhìn rõ cảnh tượng hãi hùng trước mắt. Ngay lập tức, theo bản năng lòng bàn tay chộp lấy, lại có thể bẻ gãy gai xương của nó, làm bị thương lòng bàn tay. Lâm Nhất phát ra một tiếng kêu ngắn ngủi, đôi chân bủn rủn, cả người ngồi bệt xuống đất, không còn chút sức lực nào. Cái đầu của bộ xương chậm rãi quay lại, nhìn thoáng qua đầu gối của mình. Sau đó, cơ thể to lớn kia lại tiếp tục chìm vào giấc ngủ một cách kỳ diệu. Ánh sáng dần dần mờ đi. Thứ này là cái gì vậy? Đáng sợ quá. Lâm Nhất thở hổn hển, yếu ớt dựa vào tảng đá. Bây giờ trong đầu cậu chỉ muốn nhanh chóng hồi phục năng lượng để rời khỏi nơi quỷ quái này. Tuy nhiên ngay lúc này, một giọng nói từ bên ngoài hang truyền vào. Đại ca, chắc là ở đây. Tiếng bước chân dồn dập hỗn loạn vang vọng trong hang động. Mỗi tiếng bước chân như gõ vào tim Lâm Nhất. Dù người đến là ai, cậu cũng không muốn bị phát hiện vào lúc này. Lâm Nhất nghiến răng, chộp lấy một hòn đá bên cạnh núp sau vách hang, cố gắng giữ nhịp thở dồn dập dần ổn định lại. Lúc này, ánh đèn pin chớp nháy chiếu vào. Theo tiếng bước chân ngày càng lớn, ánh đèn pin dần tụ lại trên người Lâm Nhất, sau đó lại di chuyển lên bộ xương kia. Đúng là oan gia ngõ hẹp. Lại gặp nhau rồi. Anh gặp hắn rồi sao? Đúng vậy đại ca, Điện Man chính là bị hắn tiêu diệt đấy. Tim Lâm Nhất thắt lại. Hỏng rồi, hơi thở này, em rằng chính là người đàn ông có thể nhảy rất cao kia. Người đó đi đến trước mặt Lâm Nhất. Khá làm nhóc con, còn trẻ mà ra tay tàn độc thật đấy. Trong hang ánh sáng lờ mờ, cho đến khi mọi người tiến lại gần, Lâm Nhất mới nhìn rõ phía sau Dung Thụ là một người phụ nữ. Người phụ nữ này nhìn bộ xương kia, rồi lại rời ánh nhìn sang Lâm Nhất. Cậu biết bay sao? Lâm Nhất không nói lời nào. Ánh mắt lại rơi vào phía sau người phụ nữ. Trên người 4 gã đàn ông đó, trong đó có 2 gã vạm vỡ cao lớn bất thường, đang đi đến trước mặt bộ xương, giơ tay ra dường như định khiêng nó xuống. 2 gã đàn ông còn lại thì nhìn chằm chằm vào một loại thiết bị trong tay. Đại ca, không vấn đề gì. Hiện tại độ kích hoạt vô cùng thấp, gần như bằng không. Có thể khiêng đi rồi, hi hi. Đợi các người chạm vào bộ xương đó, rồi trở nên giống tôi vừa rồi, có lẽ tôi có thể thừa cơ trốn thoát. Tuy nhiên gã vạm vỡ kia cõng bộ xương lên người, đi được mấy bước mà chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Đồng tử Lâm Nhất co rụt lại. Chuyện này là sao? Dung Thụ quay đầu nhìn người phụ nữ đó. Đại ca, hay là trừ khử hắn luôn cho xong. Chúng ta mau đi thôi. Người phụ nữ nhắm mắt lại, suy nghĩ một lát, dường như đang lắng nghe điều gì đó. Đợi đã, gần đây có 5/26 đang lảng vảng quanh vách đá này. Đợi bọn họ lục soát xong khu này rồi chúng ta hãy đi. Sau đó cô ta nghiêng đầu, Ngưu Ma Vương. Gã vạm vỡ còn lại lập tức sải bước đến gần cửa hang, 2 tay nhấc một tảng đá khổng lồ, lấp kín cửa hang lại. Ngay sau đó hắn bố trí thứ gì đó đằng sau tảng đá khổng lồ. Một lúc sau, kèm theo một tiếng tít, hắn nói, đại ca, xong rồi. Người phụ nữ quay lại nhìn Lâm Nhất một hồi, nở một nụ cười nhạt. Cậu là người của cục quản lý dị năng à? Không đúng, nếu cậu là người của cục quản lý dị năng thì thứ này đã bị mang đi từ lâu rồi. Không đợi Lâm Nhất trả lời, cô ta nói tiếp, vậy thì chắc là một thợ săn tự do rồi. Tôi không thuộc bên nào cả, tôi chỉ đi ngang qua thôi. Nhóc con, cậu cũng hài hước đấy. Dung Thù không cảm xúc đứng bên cạnh cậu, không nói lời nào. Vốn dĩ là người của các người nhảy lên bắt tôi trước, chẳng lẽ tôi không được đánh trả sao? Người phụ nữ nhìn cậu nghiêm túc. Được, cứ coi như cậu chỉ đi ngang qua đi. Bắt hiện tại cậu đã dính líu vào khu vực cấm này rồi, chắc chắn không thể coi như chưa có chuyện gì xảy ra mà thả cậu đi được. Hơn nữa, trên tay cậu vẫn còn nợ một mạng của anh em chúng tôi. Cô ta suy nghĩ một chút, lại nở một nụ cười thân thiện. Chúng tôi tên là Phỉ Lãnh Thúy, là một công ty chuyên nhận việc tự do. Tôi là bà chủ, mọi người gọi tôi là Diệp Uyên. Cậu xưng hô thế nào? Ở sách mã Lâm Nhất suy nghĩ một hồi,
vẫn không lên tiếng. Diệp Uyên xua tay. Tính khí cũng lớn đấy, làm giãn gân cốt cho cậu ta đi. Gã vạm vỡ vừa khiêng bộ xương lúc này tiến lại gần, đầu vuông tai lớn, cười trông khá hiền lành. Hắn bẻ khớp tay, người anh em, đành đắc tội vậy. Sau đó hai tay vặn một cái, Lâm Nhất bị ép vào một tư thế kỳ quái. Mồ hôi lạnh trên trán Lâm Nhất chảy ra như mưa. Cậu hoàn toàn không sợ bọn họ đâm một nhát vào tim mình, chỉ sợ sự hành hạ như thế này thôi. Cậu em, hơi đau một chút là bình thường thôi. He he, chịu khó chút nhé. Tôi tên Ngưu Mà Vương, đại danh cứ gọi như vậy, gật đầu cái đi. Sau này tôi chính là anh em của cậu. Cậu muốn đánh lại hay chửi lại, tôi đều chịu hết. Dung Thụ lập tức tát một cái vào sau gáy hắn. Ai cho mày khai tên ra hả? Gì chứ, không phải nếu không gia nhập thì sẽ tiêu diệt hắn sao? Có chuyện được ra ngoài đâu. Lâm Nhất nhắm chặt mắt chịu đựng một hồi, cho đến khi cảm thấy thật sự sắp không nhịn được nữa, cậu thốt lên. Được rồi, buông tay ra cho tôi hút điếu thuốc. Tôi đã bảo rồi mà, sớm muộn gì cũng là người một nhà. Nhóc con, kẻ thức thời mới là Tuấn Kiệt. Thế là Diệp Uyên lấy bao thuốc ra, tự châm lửa một điếu, rồi đưa cho cậu. Lâm Nhất hơi do dự, nhưng vẫn đưa tay nhận lấy. Một luồng khói phả ra, Lâm Nhất cảm thấy toàn thân mềm nhũn. Nicotine theo vết bị thương đi khắp nơi, dưới áp lực mạnh mẽ từ trái tim cung cấp, len lỏi vào từng tế bào. Nhưng tế bào vừa mới yên ắng bỗng chốc bị đánh thức. Đôi mắt của bộ xương trong góc kia đã sáng lên từ lúc nào không hay. Cậu nhìn chằm chằm vào đôi mắt đó, thời gian bỗng chốc trở nên thật dài đằng đẵng, cứ như thể quay lại những ngày còn nằm trong bệnh viện. Từng tế bào hò reo nhảy múa dưới sự kích thích của thuốc lá, thoát khỏi hơi thở áp chế của bộ xương kia đã được giải phóng. Chúng thỏa sức vươn mình và nhảy nhót. Từ lòng bàn tay của cậu bị vết thương do gai xương đâm phải lan ra khắp toàn thân. Trong khoảnh khắc đó, sức mạnh của bộ xương kia điên cuồng rót vào cơ thể Lâm Nhất. Đầu óc cũng bị dục vọng tàn phá chiếm giữ. Cuối cùng, tốc độ của cả thế giới chậm lại. Cậu nhìn thấy người phụ nữ đó chậm rãi quay đầu nhìn ra bên ngoài hang, từng tiếng một thốt lên. Chuyện gì vậy? Người của cục quản lý dị năng tìm thấy chúng ta rồi sao? Sau đó cô ta từ từ quay đầu nhìn Lâm Nhất, trong mắt ánh lên tia sáng. Mau trừ khử hắn đi. Thế là Dung Thụ từ từ giơ đao kiếm lên, chậm rãi bước tới chỗ cậu. Tiêu diệt thôi, hi hi. Hắn vươn mình một cái, như con báo săn nhảy vọt lên cao. Cả thế giới trong chớp mắt trở lại bình thường. Còn chưa đợi vẻ mặt kinh ngạc hiện lên trên mặt Dung Thụ, một tiếng bộp vang lên, cả người Dung Thụ bị đánh văng vào vách đá. Các người quá chậm rồi, quá chậm rồi. Lâm Nhất trong nháy mắt xuất hiện đằng sau gã đàn ông đang cõng bộ xương. Trong hang động nồng nặc mùi vị bị thương. Cho đến lúc này, Diệp Uyên mới khẽ quát, lùi ra ngoài. Mau. Nói xong liền đưa hai người còn lại nhanh chóng rời khỏi hang. Lúc này, đầu óc Lâm Nhất đã bị ý thức cuồng bạo chiếm đầy. Đây chính là tế đàn của ta. Đóng cửa, không để sót một tên nào.